Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm cái này là cái cầu vẹt để mình sẽ đưa con vẹt sang cái cầu vẹt này để phân hóa con vẹt. Đó là mình đã lắp cái phen chân nhỏ ra chân ngộ vào chỗ con vẹt rồi đó. Rồi mình sẽ làm cầu. Nó có hai cái mấu ở dưới này, mình sẽ lắp vô. Mấu dưới sấy vô cho nó chắc. Lấy kìm. Đây là cái cây mình đóng ở đây. Cây đây cắm đầu này mới đúng. Mình sẽ cắm vào đầu này. Bắt ốc cũng đã cho nó cứng này. Cái này đã. Đây là hai cái thanh này đây. Đó. Rồi. Đây là ốc này các bạn. Sẽ xay ốc vào. Nhiều loại ốc đó. Bỏ vô đây nè. Mình sẽ bắt ốc. Này là cái chân ở dưới. Chắc rồi các bạn. Này là cái chân thứ hai, vặn cái chân thứ hai vào. Ba cái này bên này đấy. Cái nữa. Chân
4 bên nữa đó. Hồi nó hơi lắm. Cho nó dễ. Đây, lật ngược lại. Đây, còn cái nữa. Cái kìm á. Gì? Dạ, nó chặt. Đây là tới cái này là cây đứng ngang của nó, mình sẽ lắp cái này Trong lắp trong siết ốc đó. Của bên này. này, cái thứ hai. Tôi thấy nó xa vậy. Này khó quá này.
sao thấy nó ngộ gì, cái này nó thấp gì, nó bị lệch nè. Ngoài Ngoài không, ngoài thì không tới. Chắc ở ngoài hả? ừ. Ngoài bên này cũng ở ngoài quá. Trong Không được đâu, thấy nó không có được rồi đó. Vậy là nó ở ngoài anh ơi. à. Nó ở ngoài á, tao cầm nè. Nó ở ngoài á. Không được mà. Ở ngoài cũng không được luôn, nó không tới. Hay là cái này cũng ở ngoài, hai cái đầu đều ở ngoài hết. Thử cái này ra. Diệu vô lấy cho mẹ cái cây kìm đó Diệu. Dạ. Kìm màu đỏ em biết không? Bố mày dặn cũng hay nha. Này trong á, phải ngoài đâu. Nghĩ ở ngoài. Cái trong thì cái này nó lại gì nè, nó lại cái này nó ở bên ngoài. Cũng không được nè, nó lại nhõng bên đây. ừ. Chỉ ở trong thôi, ở ngoài thì nó làm gì. Ừ. Mới rồi mà. Khung này hơi khó lắm á. Sao kỳ ta. Thường cái này ta gắn ngoài đi đâu gắn trong anh. Cho cái thằng này xuống rồi gắn cái thằng này vô, xong rồi đưa thằng đó vô. ừ. Đó, gắn Dạ. Đang làm rồi con tí. đang quay rồi, xong đấy. Dạ. Nó không qua được nè anh. Gì? Đây được nè. Cái ông này ông thọ vô có tí xíu rồi sao dặn con ốc ta.
bẻ nó, hả? bẻ nó. Hay ráng đi ra, nãy ta gáp cái này trước ta mới gáp nó vô khung. Phải không? Em nghĩ vậy á. Tháo cái này ra. Cái kênh Đâu đừng tháo. Cũng vậy à. Sao? Cũng vậy. Không, anh nghiêng được gì thì nó sẽ theo cái chiều này nè, nó sẽ lắp vô được nè. Chứ sao vậy được. Nè thấy không, nó nhẩm ra gì sao bắt ốc vô. dặn được hay. Dướng lại nè. Không được luôn á. Nãy sao anh dặn vô hay vậy? Cái kèm này nó không có cái kèm nó nhọn. Ra nè, ra từ từ. Nó lại dính nè. Làm đi. dính cái ngay cái mép của cái những này. Đó. Nè anh theo cái chiều này nè. Đó, anh nặng gì nè, thấy dễ không? Phải không? Đó, làm đi. Anh đưa ốc để em mới dặn được. Nãy anh gắn cái kia trước là nó đơn ngay đó rồi, đâu vô được nữa. Rồi khó ăn lắm chứ không phải dễ ăn với nó đâu nha. Đó, đưa ốc. Anh lấy con tay anh nha.
Cho thằng này vô trước không? Hồi sợ nó vô không nổi nữa. Cho thằng này vô luôn đi anh. Mở, anh buông tay ra, anh mở ra. Đó, cho thằng này vô luôn. Rồi. Đó, giờ nó mới được nè. Đâu được đâu. Nó lại dướng ở dưới. Sao cái thanh này dài hơn vậy? Đâu anh cầm ấy. Sao kỳ vậy ta? Đó, nó dài hơn rồi nè, thấy không? Sao nó đưa cái cây dài hơn vậy? Cái khung này thì có bao nhiêu mà hai cái cây này nó có bao nhiêu mà đưa cây này dài hơn là sao ta? Dài hơn nè. Sao gắn? Kỳ gì? Nghe nó có lấy lộn không? Nó có đưa lộn đồ cho mình không? Sao đứng? Nó chưa gắn cúc gì? Sao gắn vô? Lấy dây buộc á. À, lấy dây buộc. Dây buộc lại sao vậy? Nó bán đồ kỳ trời. Đảo ta. Cây gì là thẳng rồi nè. Ở đâu? Hẹp vô gì? Trong không phải ngoài đâu. Trong hả? À. Rồi đâu anh tháo ra đi. Nãy là vừa đó, nãy chưa lắp cái này vô, cái này đẩy vô là vừa nè. Nè kèm nè. Sao ngộ vậy ta? Nhưng mà anh mở cái này ra, anh đừng cố định nó thì lắp mới được. Nè đâu cầm đây. Anh dặn ngược thì sao mở được? Cái này là trong nè. Cái nào? Cái này nè. Cái này là đẩy vô trong nè chứ không phải ngoài đâu. Trong phải không? Rồi mở ra. Đây trong. Nãy giờ là dướng cái cây đó đó. Nè. Sao mà không vừa? Vừa ở dưới nè. Đó. Sao không vừa được? Đẩy nè vừa nè. Rồi đó. Vậy là ở trong phải không? Sao anh không hỏi cái thằng bán coi là lắp như thế nào? Ở trong hay ở ngoài? Không hướng dẫn. Cái con ốc anh lắp vừa mở cái nó văng ra luôn. Cái gì? Cái con ốc ở trên á, Sao? nó không có vô được nhiều, vừa đụng cái là nó văng ra luôn. Rồi giờ là lắp ở trong phải không? Ừ. Rồi để em lắp cái thạch bên này trước. Hay gì không? À Đấy, bẹt đó. ra đúng Đấy. rồi. Hai chồng gỡ ra gỡ vô hoài. Mấy kêu ở trong mà không nghe cái đoạn ngoài. Cho em lắp cây bên này trước. Đứt tay chèn. Này nó sắc lắm. Đây nè. Cứ đứt tay em rồi đó. Đấy. Tay đầy sẹo á. Hết sẹo này tới sẹo kia.
Được. Để máu à. Thôi, cầm đây, quay đây. Rồi đây. Em quay cho anh lắp đi, cái này được rồi. Khám phá ra cái cách làm là được rồi. Lấy bén ghê luôn trời. Thôi anh tháo cái hai cái dành đó ra đi, em chả thấy cái hai cái dành đó có tích sự gì đâu. Để làm cái này nè, đừng cái đấy. Gì đó hả? Treo cái đó. Bén quá, bén. Kéo này lên nè. Nè anh lấy cái cây kìm nè, anh siết cái con ốc lại anh. Nè. Biết rồi. Nè, treo lên nè. Ừ, anh làm không khéo, lấy cái găng tay hả làm nha, làm không khéo nó đứt tay nữa. Bén không? Đó. Từ từ lắp lên. Treo lên nè. Nè. Nè lấy cây kìm siết lại cho nó chắc. Rồi. Rồi. Rồi giờ cho thằng này nó nằm theo cái chiều của cái khung này nè. Được lộn nữa rồi, chưa lộn. Nè ốc nhóc đâu. Thôi. Nè. Đó, giờ được rồi đó. Em mà đó. Chân cố định ở dưới này là cái trên nó đâu có vô nổi. Đúng không? Giờ được hết rồi. Này giống như rồi. Ủa đó có hai con ốc này ở đây chi vậy? Không biết. Chứ này. Đẩy nó vô. Em dùng nó cho. Cái này khó lắm á nha, nó bung á. Rút. Cái lực nó mạnh á. Rồi. Em nhìn nó rồi đó. Rồi. Rồi. Rồi anh siết ốc mấy chỗ kia đi. Còn ốc ở dưới lỏng á anh. Ừ, lỏng le à. Sao nó lỏng le vậy? Rồi lấy kẹp xích. Ủa, đẹp rồi đó. Thấy không? Ừ. Nãy kêu kia. Mà nãy anh lắp ở dưới, em không tháo dưới ra, anh làm sao anh lắp được cái ở trên? Mai mốt lắp là lắp ở trên trước á. Nè nhóc ốc nè. Khừ lên đó.
là để cố định cái xích chứ. Ừ chắc vậy. Để xích Treo cái xích. xích nó gắn làm sao đó, treo này nè, tháo này ra nè, gắn xích vô cứng khự trong luôn. Không phải nới ốc ra. Tháo ra nè. Đâu được, tháo ra đi. À cái xích thọt vô đây luôn hả? Xích trong này cứng khự trong. Nè, rồi gắn mấy con ốc lại đi quay. Nó nhiều quá. Còn 4 con. Đâu mất cái lỗ rồi. Nè. Cái con ốc của người ta kêu bằng cái lỗ. Thấy cái lỗ không? Nè, lỗ nè. Thấy không? Vô luôn. Lấy kèm siết lại cho nó chắc để hơn nữa nó rớt ra. Bên kia cũng nó chắc lắm. Nãy em siết bằng tay nó chắc rồi. Trời ơi, 3 con gà nó bơi. Khoái chỗ này chứ. Kìa, kìa. Vườn đằng sau nó không làm, nó chạy ra ngoài này không? Vườn sau bơi hết rồi, vườn đây vậy chưa? Ủa 2 con nó mặn gì nó nằm ở đó luôn vậy? Nó nằm luôn. Nằm nó ăn luôn cơ. Ăn dữ rồi cơ. Chắc nhiều vui đó anh ơi. Vuông hả? Nhiều vui như ốc á. Mới ăn rồi, cơ. Nằm luôn. Nằm rạp luôn. Gà trống nó nằm rạp luôn. Con gà mái kia cũng nằm gạp luôn kìa, không thấy hả? 2 con. Này là để phân vẹt này. Cho vẹt làm xiết luôn. Kìa bố, gà nằm bẹp dưới đó luôn kìa. Nhiều ấy, kìa con kia bắt đầu nằm luôn kìa. Nghe mình nói cái nó nhìn. Nhìn. Ngó lên nó nhìn. Nói lên nhìn. Quá trời nhiều sâu với ốc luôn, nhiều vun với ốc. Mấy cái trứng ốc á, ốc con. Con. Nhỏ, mấy cái lá cây đầy. Kìa anh luôn kiếm chuyện nè, anh luôn nè. Lại nhìn đó. Nhìn nè. Đi rồi, có con chó kêu của nó đi. Đẹp rồi đó, nhắn mấy cái lon vô. Dính dữ gì? Này để nước cái thức ăn nha nó này. Nó đang ăn bắp rồi. Đẹp rồi đó.
treo hơi ngắn. Hay là anh mở cái dây con ốc này ra, anh thảy cái dây vô anh siết lại, hình như nó kiểu đó đó. Cái gì? Nè. Đó. Nó đi qua đi lại đó. Đó, đi qua đi lại để nè. Đang không hiểu hai con ốc này để làm gì. Đó, cái này nó đi động được. Ừ. Nó nhảy lung tung nó đi động được. Được Ừ. chưa? Rồi để mai bắt con vẹt ra. Mai bắt nó ha. Rồi. Thành quả. Rồi xin chào các bạn, hôm nay là cái lòng vẹt này là cái gọi là cái cầu vẹt này là để dùng để phân hóa vẹt này, đưa vẹt ra ngoài mình có thể dễ dàng thuần hóa hơn là cho nó trong lòng nha các bạn. Rồi xin chào tất cả các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video sau.